Xin chào các em, hôm nay chị sẽ hướng dẫn cho các em làm một bộ kit này để đựng đồ chơi gia đình búp bê nha. Ở trong này thì chị sẽ để gia đình búp bê ở giữa. Sau đó thì sẽ có 4 cái chỗ ngăn này để đựng đồ cho gia đình búp bê. Ở phần giữa này thì chị sẽ dùng băng dính trong để dán cái bề mặt tủ này. Thì những bộ đồ mà sẽ còn băng dính hai mặt ấy thì mình dính vào đây, khi nào bóc ra sẽ không bị hỏng nhé. Xong rồi thì bây giờ chị sẽ hướng dẫn cho các em làm chi tiết nhé.